thay nền trước khi vận hành máy. Để thay nền trước. Máy xài phần mềm tiếng Việt các bạn nhé, có thể sử dụng. Đây, tôi đang quay nền cho khách. Quay nền để làm mặt phẳng, sau đấy sẽ cắt ván. Thay nền thay ly do bao lắm. Các bạn có nhu cầu về máy để liên hệ chúng tôi. Công ty trách nhiệm hữu hạn Thế giới Máy Tốt, website là máy tốt.com.vn. Đây là máy CNC một đầu Shanglong là càng 2 tầng, chốt định vị, có hút chân không, lắp đặt và bàn giao tại thành phố Buôn Mê Thuật.